Bạch Ngọc Kinh, hay còn gọi là Bạch Ngọc Thiên Cung. Bạch, nghĩa là màu trắng, ngọc, nghĩa là loại đá quý có màu sáng bóng rất đẹp. Kinh, nghĩa là tòa nhà to lớn làm nơi thường ngự của Đức Chí Tôn. Bạch Ngọc Kinh là tòa nhà to lớn làm bằng ngọc trắng, ở tại trung tâm của càn khôn vũ trụ, là nơi thường ngự của Đức Chí Tôn Ngọc Hoàng Thượng Đế. Trong Thánh Ngôn Nghiệp Tuyển, có bài thi mô tả Bạch Ngọc Kinh như sau. Tân tả Bạch Ngọc Kinh. Một tòa thiên các ngọc lầu lầu, liền bắt cầu qua nhấp nhá sao. Vạn trượng then gài ngăn bắt đẩu, thiên trùng nhiếp khảm hiệp nam tàu. Chư thần chóa mắt màu thường đổi, liệt thánh kinh tâm phép vận cao. Dời đội chết danh đồn đỡ nổi, vững bền muôn kiếp chẳng hề sao. Tức ngày 1 tháng 1 năm Bính Dần. Bạch Ngọc Kinh là tòa lâu đài quý báu nhất, đồ sộ nhất, đẹp đẽ nhất, huyền diệu nhất trong càn khôn vũ trụ. Lâu đài nơi cõi trần còn bị hư sạch hay bị hủy hoại theo thời gian, nhưng Bạch Ngọc Kinh thì tồn tại vĩnh viễn. Tất cả các chân hồn khi đắc đạo đều phải đến Bạch Ngọc Kinh bái lễ Đức Chí Tôn. Tòa Thánh Tây Ninh được Đức Phạm Hộ Pháp xây kết theo kiểu vỡ do Đức Lý Giáo Tông Giáng Cơ vẽ ra, mô phỏng theo hình ảnh của Bạch Ngọc Kinh nơi cõi thiên liêng. Do đó, tòa Thánh Tây Ninh được xem là Bạch Ngọc Kinh tại thế. Trong con đường thiên liêng hằng sống, Đức Phạm Hộ Pháp mô tả Bạch Ngọc Kinh như sau. Lại gần tới còn thấy một vật khác thường quái lạ, nhưng nó là một tòa thiên các đẹp đẽ lắm, màu sắc thay đổi sáng rỡ, mà cả thoại khí bao quanh làm như thể vận chuyển hình trạng của nó vậy. Lâu đài chớn chở mà nó là con vật sống chớ không như gạch đá chúng ta làm đây. Nó vận hành như con vật sống vậy, thay đổi màu sắc vô cùng vô biên. Bí pháp ấy không thấy gì tả đặng, ngó thấy đặc sắc lắm. Nhà cửa ở thế gian này là con vật chết, Bạch Ngọc Kinh là con vật sống, biến hóa thay đổi như thể vận hành, xung quanh thoại khí bao trùm, từ Nam chí Bắc, từ Đông qua Tây, khối lửa ánh sáng ấy, chúng ta ngó thấy như mặt trời vậy, mà ánh sáng mặt trời thì nóng nực bực bội, còn ánh sáng nơi tòa Bạch Ngọc Kinh lại dịu dàng và huyền bí lắm, sung sướng khoái lạc lắm. Tại sao đài các nó là con tử vật mà nó sống? Sống là do nơi đâu? Nếu biết được thì không là gì. Nơi Bạch Ngọc Kinh là hỗn dương nôn khí biến hình nó ra. Hỗn dương nôn khí là khí sanh quang của chúng ta đã thở, đã hô hấp, khí để nuôi cả sanh vật sống, ta cũng do nơi nó xuất hiện, mà biểu nó làm sao không sống. Khi Bần Đạo ngồi trên pháp xa đến, thấy các chân linh hành hạ sa số, bao vây trước cửa la liệt không thể đến. Pháp xa vừa ngừng, Bần Đạo bước xuống thấy ba cửa nơi Bạch Ngọc Kinh có 12 vị thời quân mặc khôi giáp, tay cầm bửu pháp, đứng cản đường không cho thiên hạ vô. Bần Đạo giận quá đổi. Ba cửa ấy xa nhau, mỗi cửa có 4 người giữ. Bần Đạo muốn nói chuyện, thì ba cửa ấy gom lại, 12 người hiệp lại đứng trước mặt Bần Đạo. Bần Đạo hỏi, vì cớ nào không cho người ta vô? Vừa hỏi thì họ bỡ ngỡ nói người ta biểu đừng cho vô. Nói người ta biểu, thì Bần Đạo biết là Kim Quang sứ biểu nó, xứ nó đừng cho các chân linh vào Bạch Ngọc Kinh. Giận quá, Bần Đạo dây mặt ra ngoài biểu các chân linh vô. Họ tràn vô nghe một cái ào dường như nước bể bờ chảy vào Bạch Ngọc Kinh vậy. Tới chừng các chân linh vô hết, liền biểu 12 vị thới quân vô, rồi đứng dòm cùng hết thảy coi còn ai ở ngoài nữa không. Bần Đạo vác cây giáng ma sử đi vô Bạch Ngọc Kinh sau hết. Bạch Ngọc Kinh chia làm 3 căn, cửa chính giữa là các vị Phật cao siêu, mình đứng dây vô, phía bên tả là phái nữ, phía bên hữu là phái nam. Bần Đạo nghe đi rần rần rộ rộ, bên kia thì thấy hình bóng chiếu qua vách mà thôi, tấm vách thật lạ lùng, trông trắng giống như sương sa vậy. Buổi đầu Bần Đạo không để ý, đi tới nữa, thấy tất cả đều có ngôi vị của họ sẵn. Bần Đạo vô cửa thấy họ ngồi có chỗ hết, còn mình thì bơ thờ, vác cây giáng ma sử đi vô, không biết đi đâu. Nói sao người ta có chỗ ngồi, còn mình không có. Vừa nói rồi thì thấy có người đứng gần bên mình, mà không hay. Họ trả lời, cái ngai của ngài kia,
Bần đạo dòm lên thấy cái nhai tốt lắm, thấy rồi trong bụng hồ nghi, nói không biết họ có gạt mình không. Bần đạo sợ, vừa sợ thì có người nói, chính cái nhai đó là của ngài. Từ thử đến giờ, dầu vạn kiếp sanh chịu khổ để tạo vị nơi mặt thế gian này cũng không bằng ngồi được trên đó. Nơi đó sung sướng lắm, sung sướng làm sao đâu. Trong bụng nói làm sao lên được trên đó, vừa tính rồi thì dường như có nấc thang. Bần đạo lên ngồi rồi thì thấy trước mặt của mỗi người đều có vật ăn và rượu để uống. Bần đạo nói sao họ có ăn mà mình không có. Vừa nói thì có một trái đào tiên và một chung tiên tửu. Ở đó tưởng muốn cái gì đều có hết, nhất nhất không có món gì mình muốn mà không có.